Vâng, thưa quý vị, chỉ còn có 15 phút nữa thôi là chúng ta, xin lỗi quý vị, hơn một tiếng đồng hồ nữa chúng ta sẽ bước qua đón giao thưa. Mỹ Lan trở lại sân khấu nước quý vị để giới thiệu đến quý vị một tiếng hát. Cô đến từ Denver, Colorado, một tiếng hát thật là ngọt ngào, truyền cảm. Mà lúc nãy quý vị đã nghe cô trình bày một bài hát rất là dễ thương, tâm sự nàng xuân. Và bây giờ cô sẽ trở lại sân khấu với chúng ta trong đêm đón giao thừa ngày hôm nay, cùng với toàn thể tất cả khán thính giả có mặt ngày hôm nay cũng như là trên toàn thế giới. Một bài hát rất là mộng mơ, rất là lãng mạn của nhạc sĩ Minh Kỳ và Dạ Cầm, một bài hát được mang tên Đà Lạt Hoàng Hôn. Chúng ta cùng chào đón sự trở lại lần nữa của nữ ca sĩ Phương Thoa. Đà Lạt sương phủ mờ, từng đôi đi trên phố vắng, bước chân em giữa không gian hoàng hôn thua màn đêm. Đứng trên chiến gió nhìn xuống đồi thơ, hàng cây thắm màu đèn lên phố phường. Giờ đây hơi sương giá buông, biết ai thương bước cô liêu, một người đi trong sương rơi. Đà Lạt ơi, có nghe trăm cam ly khóc tình đầu thấy lòng buồn cong bên bờ, gần nhau xa